Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 22, ngay khi Mỹ Đỗ Toa cầm kiếm định lấy mạng Tiêu Viêm thì rất may, Dược Lão đã liền xuất hiện và khiến nàng dừng tay. Để rồi sau đó, một cuộc khẩu chiến giữa ông và Mỹ Đỗ Toa cũng liền diễn ra. Tuy vậy, sau một hồi nói chuyện, cả hai vẫn không tìm được tiếng nói chung. Cũng chính vì thế, cầm kiếm trong tay, Mỹ Đỗ Toa liền chỉ thẳng về phía Tiêu Viêm và Dược Lão, hăm dọa hai thầy trò ép hai người giao ra dung linh đan. Đáng tiếc, Dược Lão vẫn là không chấp nhận, bởi vậy ông cũng liền quay đi. Lúc này đây, đáp lại hành động đó, Mỹ Đỗ Toa tức giận, đấu khí trong cơ thể cũng liền bạo phát, sát ý trong cơ thể nàng cũng không ngừng tuôn ra. Ở phía đối diện, chứng kiến hành động này, Dược Lão vẫn rất lạnh lùng, bàn tay khẽ động, chỉ một cái phất nhẹ, ông đã liền phá tan đi sát ý đang lao về phía mình. Và cũng nhờ vậy, ông đã khiến Mỹ Đỗ Toa tin tưởng bản thân mình, để rồi sau đó, Dược Lão và nàng đã định ra một cái giao ước. Cuối cùng, khi mọi chuyện xong xuôi, Mỹ Đỗ Toa cũng nhanh chóng trở lại với thân thể của con rắn nhỏ nằm gọn trên tay Tiêu Viêm. Còn Tiêu Viêm nhờ Dược Lão xuất hiện kịp thời, bây giờ anh ấy mới thở phào nhẹ nhõm. Thời gian trôi đi, Tiêu Viêm cùng Dược Lão rất nhanh đã đi vào bên trong một cái hang động. Sau đó, dưới sự hướng dẫn của Dược Lão, cuối cùng Tiêu Viêm cũng hoàn thành quá trình pha chế thủy dịch. Tiếp theo, cởi bỏ chiếc áo bên ngoài, Tiêu Viêm lập tức ngồi xuống vị trí trung tâm. Sau đó, nhắm chặt hai mắt, Tiêu Viêm bắt đầu bước vào trạng thái tu luyện. Theo thời gian trôi qua, Tiêu Viêm vẫn đang cố gắng chịu đựng nỗi đau của việc tẩy tủy luyện cốt. Lúc này đây, trong cơ thể của anh ấy, trái tim đang đập liên hồi, từng luồng khí lạnh cứ thế đi vào trong cơ thể. Càng lúc, nỗi đau thể xác lại càng lớn. Nên theo đó, đấu tinh cũng ngày một lớn dần lên, dường như nó đang muốn đột phá. Lúc này đây, ở bên ngoài, chứng kiến học trò đang không ngừng nỗ lực, Dược Lão ở bên cạnh cũng vô cùng chăm chú. Theo thời gian trôi đi, Tiêu Viêm cuối cùng cũng thành công, cắn răng chịu đựng, sau đó gầm lên một tiếng mạnh mẽ. Nhưng theo đó, đấu khí trong nội thể bạo phát, tựa như sấm sét rền vang, đã làm nơi đây rung động liên hồi. Và rốt cuộc, Tiêu Viêm cũng thành công, chẳng những được tẩy tủy luyện cốt, lúc này còn trực tiếp đột phá tới đấu linh cấp bậc, quả là tuyệt vời. Cuối cùng, khi mọi thứ kết thúc, Tiêu Viêm mới cảm thấy cơ thể mình nhẹ nhõm đi rất nhiều. Và ở bên cạnh, Dược Lão nhìn thấy Tiêu Viêm như thế, ông cũng rất hài lòng. Còn Tiêu Viêm, theo như cảm nhận của chính bản thân mình, hiện tại Tiêu Viêm cho dù đối đầu với Bạch Trình cũng thừa sức. Hơn nữa, giải đấu cường bảng cũng sắp bắt đầu, bởi vậy phải nhanh chóng quay trở về. Nghĩ tới đây, nắm chặt bàn tay, Tiêu Viêm nhanh chóng mặc lại quần áo và ngay lập tức trở ra bên ngoài. Thế nhưng, ngay khi trở về bán môn, Tiêu Viêm đã liền nhận được tin dữ. Lúc này đây, người của Bạch Bang lại một lần nữa gây khó cho bản môn. Không chỉ vậy, nghe tin Quân Nhi dẫn theo người bản môn đến tính sổ với đám người kia, Tiêu Viêm đã hết sức phẫn nộ. Nắm chặt bàn tay, anh ấy cũng ngay lập tức phóng người về phía xa, nơi thiên phần luyện khí tháp tọa lạc. Và cũng đúng vào lúc đó, ở tại phòng thi đấu tràng, Quân Nhi cùng với Bạch Trình đang chuẩn bị giao thủ. Ở xung quanh, những tiếng hò reo vang lên không ngớt, và không chỉ có những đệ tử bình thường. Lúc này, ngay cả một vài nhân vật lớn cũng xuất hiện. Và rồi, thời gian trôi qua, rất nhanh, sau một hồi võng mồm, bàn tay Quân Nhi khẽ động, đấu khí trong cơ thể bạo phát, ngay lập tức nàng phóng thẳng về phía tên kia mà đánh. Ở phía bên kia, đấu khí trong người Bạch Trình tỏa ra, chỉ trong nháy mắt, hắn cũng lao về phía Quân Nhi mà đánh. Thế nhưng, cũng đúng vào khoảnh khắc ấy, ở phía xa, một đạo thân ảnh tựa như tia chớp đã lao tới trước hai người. Lúc này, thời gian như chậm lại, khuôn mặt Bạch Trình cùng với Tiêu Viêm đã ở gần sát nhau, ánh mắt của hai người cũng tràn ngập sát khí. Sau đó, tung một cước thật mạnh, Tiêu Viêm cũng mau chóng đá văng Bạch Trình, khiến tên kia phải mau chóng lui lại. Ở bên ngoài, chứng kiến Tiêu Viêm xuất hiện, nhưng tiếng hò reo lại một lần nữa vang lên. Cuối cùng, bọn họ cũng chờ được Tiêu Viêm tới. Còn Tiêu Viêm nói Quân Nhi lùi lại, anh ấy cũng liền nói với nàng nơi này cứ giao lại cho anh ấy. Sau đó, cầm hủy chọc xích vung lên, đấu khí trong cơ thể bạo phát, Tiêu Viêm liền thẳng về phía Bạch Trình mà đánh. Đến đây thì hết tập 23/5 đấu phá thiên cung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.